Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với số thứ 2 của chuỗi series hướng dẫn tổng quan về Reverse 1999. Nhân cái dịp hệ thống Resonance mới được cập nhật và chỉnh sửa ở phiên bản 2.0, thì trong video lần này, mình muốn chia sẻ cho các bạn về Resonance, một hệ thống nâng cấp sức mạnh cốt lõi cho nhân vật. Và tất nhiên, mình cũng sẽ giới thiệu về nâng cấp mới nhất cho Resonance ở phiên bản cập nhật mới được ra mắt để các bạn có thể làm quen ngay với cập nhật mới này. Không dài dòng nữa, intro nào! Đầu tiên, mình sẽ giới thiệu về Resonance cho những bạn chưa biết. Trong giao diện nhân vật, biểu tượng Resonance được hiển thị ở góc dưới bên phải. Khi nhấn vào biểu tượng này, bạn sẽ được đưa đến trang giao diện chính để lắp Resonance cho nhân vật đó. Về tổng quan, Resonance là một hệ thống gia tăng chỉ số cho nhân vật. Hệ thống này bao gồm một bộ mảnh ghép được lắp vào một bảng hình vuông để cung cấp một lượng chỉ số nhất định. Và mỗi nhân vật sẽ có một bộ mảnh ghép khác nhau, bao gồm một mảnh ghép chính và các mảnh ghép phụ. Khi tăng cấp Resonance, ta có thể thêm nhiều mảnh ghép hơn và chỉ số của các mảnh ghép cũng sẽ được gia tăng. Nhìn chung, nhiệm vụ của chúng ta là lấp đầy những mảnh ghép vào bảng và sắp xếp chúng sao cho hợp lý để tăng sức mạnh cho nhân vật. Về chi tiết của các mảnh ghép, các bạn có thể thấy mảnh đầu tiên trong danh sách bên tay phải là mảnh ghép chính, chiếm 5 ô trong bảng. Còn các mảnh ghép phụ thì sẽ chiếm từ 1 đến 4 ô và mỗi nhân vật sẽ chỉ được mang một mảnh ghép chính duy nhất, nhưng có thể trang bị nhiều mảnh ghép phụ. Ở thời điểm hiện tại, các mảnh ghép chính sẽ có 4 loại tất cả. Do các mảnh không được đặt tên, nên là mình sẽ tạm gọi các mảnh chính là mảnh hình chữ G, chữ U, chữ T và dấu cộng. Đặc trưng của mảnh chính cung cấp một lượng lớn các chỉ số căn bản như là HP, Attack, Mental Depth, Reality Depth và các chỉ số thượng cấp khác. Mảnh chính dấu cộng sẽ có đặc điểm cung cấp tỷ lệ bạo kích và lượng sát thương bạo kích khá lớn. Còn mảnh hình chữ T sẽ cho một lượng lớn chỉ số Damage Bonus. Mảnh hình chữ G cho một lượng nhỏ chỉ số Damage Bonus và sát thương bạo kích, đồng thời gia tăng khả năng chống chịu. Còn mảnh hình chữ U sẽ cho thêm chỉ số Damage Bonus và khả năng chống chịu, nhưng sẽ tăng cường thêm tỷ lệ bạo kích. Nhìn chung, các mảnh ghép chính sẽ đem lại lượng chỉ số vượt trội hơn so với các mảnh ghép phụ, nên là thường luôn được trang bị cho nhân vật. Còn các mảnh ghép phụ thì sẽ chiếm từ 1 đến 4 ô, có nhiều loại và cung cấp nhiều loại chỉ số khác nhau, giúp ta có thể tùy biến cách lắp để phù hợp cho từng nhân vật khác nhau. Các bạn có thể tham khảo chi tiết về các chỉ số của các mảnh ghép phụ ở level 10 như trên hình. Nhìn chung, những mảnh ghép này có chỉ số khá là đa dạng, nên là ta có thể phân loại chúng thành một số bộ như sau. Đầu tiên là bộ mảnh ghép phụ 4 ô gia tăng sức mạnh hiệu quả. Đặc trưng của những mảnh này là cung cấp thêm các chỉ số bạo kích và Damage Bonus, giúp cho khả năng nổ bạo kích của nhân vật được ổn định và tăng cường sát thương. Do vậy, đây là những mảnh phụ được ưu tiên lắp sau mảnh ghép chính. Kế đến là những mảnh ghép phụ 4 ô gia tăng chỉ số tấn công. Bộ mảnh ghép này thường được ưu tiên thứ hai, với khả năng gia tăng chỉ số Attack và tăng cường chống chịu qua các chỉ số HP hay là phòng ngự. Bên cạnh đó, mảnh phụ chữ L 3O cũng là một sự lựa chọn tốt. Với việc tăng cường thêm cả chỉ số tỷ lệ bạo kích và chỉ số tấn công, thì mảnh này sẽ đem lại hiệu quả trong trường hợp nhân vật cần thêm một lượng lớn crit rate để ổn định sát thương. Và còn một mảnh phụ 4O hình chữ G tăng cường mạnh mẽ khả năng duy trì. Mảnh phụ này tuy không đem lại hiệu quả tăng cường sát thương, nhưng sẽ phù hợp với những nhân vật hỗ trợ không gây sát thương đáng kể trong đội hình và cần tới khả năng chống chịu, ví dụ như là Villa hay là Kakania. Cuối cùng, một số mảnh phụ 2O hay là 1O có tác dụng chủ yếu là để lấp đầy những ô trống khi bạn đã lắp đủ những mảnh ưu tiên trên. Và đó là một số phân loại cho chức năng của các mảnh ghép phụ theo kinh nghiệm của bản thân mình. Nhìn chung, các phương án lắp mảnh phụ khác nhau đều cho ra cách biệt chỉ số không quá đáng kể. Vậy nên, chỉ cần các bạn nắm được tổng quan chức năng của chúng thì có thể tự lắp được Resonance mà vẫn đem lại hiệu quả tốt cho nhân vật. Lưu ý một chút, khi bạn lắp 3 mảnh ghép giống nhau thì không có vấn đề gì, nhưng khi lắp 4 mảnh giống nhau thì chỉ số của mảnh thứ tư sẽ bị suy giảm đáng kể. Ví dụ như khi mình lắp 3 mảnh chữ L giống nhau cho 7% crit rate, 4% crit damage và 2% kháng tỷ lệ bạo kích. Nhưng khi lắp đến mảnh thứ tư thì mảnh này chỉ cho 2,1% crit rate, 1,2% crit damage và 0,6% kháng tỷ lệ bạo kích. Nghĩa là hiệu quả của mảnh ghép chỉ còn 30% so với ban đầu. Vì lẽ đó, hãy chú ý tránh lắp 4 mảnh giống nhau trong bảng Resonance của nhân vật. Kế đến, hãy cùng tìm hiểu về hệ thống nâng cấp cho Resonance. Ban đầu, bảng Resonance chỉ là một bảng 4x4. Sau khi được nâng cấp, bảng sẽ được mở rộng hơn và tối đa là 7x7 bằng 49 ô ở Resonance level 10. Bên cạnh đó, việc nâng cấp độ cho Resonance cũng giúp cho các mảnh ghép tăng cường chỉ số của chính nó. Hay khi nâng cấp độ, số lượng mảnh ghép được trang bị sẽ được gia tăng, giúp cung cấp sức mạnh hiệu quả cho nhân vật. Do vậy, tương tự như lắp di vật trong Genshin Impact hay là Honkai Star Rail, thì nâng cấp Resonance cũng đóng vai trò khá quan trọng trong việc tăng cường sức mạnh cho nhân vật của bạn. Về chi tiết Resonance của từng cấp độ, các bạn có thể tham khảo như trên hình. Lưu ý rằng, các nhân vật 5 sao và 6 sao có thể nâng cấp Resonance lên level 15, còn các nhân vật 2 sao, 3 sao và 4 sao chỉ có thể nâng cấp tối đa lên level 10. Do vậy, cách biệt sức mạnh của các nhân vật 5 sao và 6 sao là khá đáng kể so với các nhân vật từ 4 sao trở xuống.
Ngoài ra, còn có một câu hỏi mà khá nhiều bạn thắc mắc, đó chính là một nhân vật có thể dừng nâng cấp Resonance ở level bao nhiêu để có thể tối ưu nhất cho tài nguyên mà vẫn đem lại hiệu quả trong chiến đấu. Mình sẽ lấy một ví dụ cho một nhân vật cụ thể để dễ hình dung, đó chính là nhân vật Arcanine. Ở bảng này, mình đưa ra hai tiêu chí tăng trưởng sức mạnh theo từng cấp độ của Resonance, đó chính là tăng trưởng về mặt duy trì và tăng trưởng về mặt sát thương. Tuy nhiên, với một nhân vật chủ lực như Arcanine thì chúng ta sẽ tập trung vào mức tăng trưởng sát thương hơn. Có thể thấy, trung bình mức tăng trưởng sát thương là vào khoảng 4% đến 7%. Thế nhưng, ở level 9, level 11 và level 13, con số này ở ngưỡng 10% đến 11%. Và cao nhất là ở level 10, mức tăng trưởng là vào khoảng 25%. Để giải thích cho điều này, thì ở level 9, Resonance được mở rộng từ bảng 5x6 lên bảng 6x6, có nghĩa là sẽ tăng thêm 6 ô. Còn ở level 10, bảng được mở rộng từ 6x6 lên 7x7 là gia tăng thêm tới 13 ô. Chưa kể việc các mảnh ghép cũng được gia tăng chỉ số, nên ở hai cấp độ này, sức mạnh sẽ được cải thiện đáng kể. Còn ở sau level 10, bảng Resonance sẽ không được mở rộng nữa, mà chỉ tập trung vào việc gia tăng chỉ số cho các mảnh ghép. Ở level 11 và level 13, chỉ số của mảnh chính và một số mảnh phụ gia tăng sát thương có giá trị đều được tăng cường. Tuy nhiên thì ở level 12, mảnh chính lại không được gia tăng chỉ số, còn ở level 14 và 15 thì chỉ tăng cường chỉ số cho mảnh chính mà không tăng cường mảnh ghép phụ. Vì lẽ đó, level 11 và 13 sẽ gia tăng sức mạnh tốt hơn so với các mốc còn lại. Tất nhiên, đây chỉ là ví dụ cho một nhân vật cụ thể, nhưng nhìn chung thì hiệu quả cấp độ Resonance của các nhân vật còn lại cũng tương tự. Do vậy, các bạn có thể ghi nhớ 4 mốc cấp độ này khi nâng cấp Resonance cho nhân vật. Tuy nhiên, hãy lưu ý rằng từ Resonance level 10 trở đi, ta sẽ cần một loại tài nguyên hiếm để nâng cấp, đó chính là Crystal Casket. Nguyên liệu này không thể farm được, mà chỉ có thể nhận được khi bạn mua trong cửa hàng và có giới hạn mỗi tháng hay là khi bạn nhận phần thưởng qua event của từng phiên bản. Vì lẽ đó, hãy cân nhắc thật kỹ trước khi nâng cấp Resonance cho một nhân vật từ level 10 trở đi. Theo mình, nếu bạn là người chơi mới thì có thể nâng cấp Resonance cho chủ lực lên level 10 vì đây là mốc đột phá sức mạnh. Và những nhân vật hỗ trợ hồi phục hay hỗ trợ sát thương thì có thể dừng lại ở Resonance level 9 để tiết kiệm tài nguyên một cách hiệu quả. Còn nếu như bạn đã chơi được một thời gian nhưng vẫn muốn tiết kiệm tài nguyên thì có thể cân nhắc nâng cấp sức mạnh của chủ lực lên Resonance level 11, level 13 hay là mốc cao nhất là level 15. Còn những nhân vật hỗ trợ thì có thể dừng lại ở level 10 để tăng cường khả năng chống chịu trong những ải đấu khó nhằn như là Red Boss. Bên cạnh đó, khi nâng cấp lên Resonance level 10, mảnh chính của các nhân vật có thể được thay đổi. Đây là hệ thống nâng cấp pattern cho mảnh chính mới được thêm vào ở phiên bản 2.0. Mỗi nhân vật đều có thể thay đổi mảnh chính của mình sang một trong 5 loại khác ngoài phương án gốc ban đầu, và ta sẽ cần sử dụng một ít tài nguyên để có thể chuyển đổi. Công dụng của pattern chính là chỉnh sửa chỉ số của mảnh chính để giúp tối ưu hiệu quả cho từng nhân vật. Hơn nữa, có 4 chỉ số mới được thêm vào để gia tăng sức mạnh đặc trưng cho nhân vật, đó chính là Ultimate Mind, Incantation Mind, Damn Heal và Penetration Rate. Ví dụ như mảnh chính của Lucy là hình dấu cộng, với đặc trưng tăng cường chỉ số bạo kích và gia tăng một chút chống chịu. Tuy nhiên, Lucy là một nhân vật chủ lực gây sát thương hạng nặng và các chỉ số chống chịu từ mảnh chính sẽ không đem lại hiệu quả gia tăng sát thương cho cô nàng. Vì lẽ đó, ta có thể thay đổi mảnh chính gốc sang một phương án khác, đánh đổi một lượng chỉ số chống chịu và HP để lấy thêm một lượng khá bạo kích và Incantation Mind, giúp tối ưu sức mạnh cho Lucy. Do vậy, có thể thấy công dụng của các loại pattern là làm suy giảm bớt các chỉ số không cần thiết và lấy lượng đó bù vào các chỉ số khác để nhân vật tận dụng được tốt hơn. Sau đây là các thay đổi chi tiết về bộ pattern của mảnh chính, các bạn có thể tham khảo như trên hình. Mảnh chính chữ G bao gồm một loại gia tăng sát thương cho Ultimate với việc tăng cường chỉ số Ultimate Mind, một loại gia tăng sát thương cho các đòn đánh thường với việc tăng cường chỉ số Incantation Mind, một loại gia tăng khả năng hồi phục thông qua lượng Damn Heal được cung cấp, một loại gia tăng HP và chống chịu, và một loại gia tăng chỉ số chung, mỗi chỉ số được tăng cường một chút so với phương án gốc. Mảnh chính hình dấu cộng bao gồm một loại gia tăng chỉ số Ultimate Mind và một loại tăng cường Incantation Mind giống với mảnh chính hình chữ G, một loại tăng cường chỉ số Crit Rate và một loại tăng cường chỉ số Crit Dam, và một loại gia tăng chỉ số chung cho nhân vật. Còn mảnh chính chữ T cũng bao gồm hai loại tăng cường chỉ số Incantation Mind và Ultimate Mind giống như hai mảnh chính trên, một loại tăng cường chỉ số Attack, một loại tăng cường Dam Bonus và một loại cũng gia tăng chỉ số chung cho nhân vật. Cuối cùng, mảnh chính chữ U bao gồm một loại gia tăng chỉ số Attack, hai loại tăng cường chỉ số Reality Depth hoặc là Mental Depth, một loại tăng cường chỉ số HP và một loại cũng gia tăng chỉ số chung, mỗi một chỉ số tăng thêm một ít so với phương án gốc ban đầu. Nhìn chung, thứ đem lại hiệu quả cao nhất chính là việc thêm chỉ số Ultimate Mind và Incantation Mind vào Resonance, khiến cho lượng sát thương của các nhân vật chủ lực được tăng cường đáng kể. Còn các loại pattern gia tăng Attack,
chỉ số bạo kích hay là đám bonus đều mang lại hiệu quả tốt trong việc gia tăng sát thương chung, nhưng sẽ không bằng các phương án tăng Incantation Mine hay là Ultimate Mine, do đây là những loại chỉ số khá dễ lấy từ các buff môi trường bên ngoài. Bên cạnh đó, chỉ số Dam Heal cũng sẽ mang lại giá trị tốt cho những nhân vật hồi phục. Các loại gia tăng HP hay là chỉ số phòng ngự có thể đem lại hiệu quả tốt cho những nhân vật hỗ trợ không gây sát thương trong đội hình mà cần tới khả năng chống chịu tốt. Còn những loại gia tăng chỉ số chung đem lại hiệu quả không quá cách biệt so với phương án gốc. Đây thường là những phương án có thể lựa chọn nếu như bạn đang băn khoăn không biết nên lựa chọn pattern nào khác cho phù hợp. Các bạn có thể tham khảo tổng quan về hiệu quả của các loại pattern như trên hình. Nhìn chung, theo mình việc nâng cấp pattern sẽ mang lại hiệu quả cao cho việc gia tăng sức mạnh cho nhân vật, bởi đặc trưng thay đổi pattern không cần quá nhiều tài nguyên, và lượng tài nguyên này thì đều có thể farm được chứ không bị giới hạn như Crystal Catkis. Hơn nữa, việc đổi chỉ số ở mảnh chính có thể đem lại hiệu quả cao hơn so với việc nâng cấp Resonance lên level 11. Do vậy, mình khuyến nghị ưu tiên thay đổi pattern khi bạn lên Resonance level 10 trước, sau đó mới cân nhắc đến việc nâng cấp các mốc level cao hơn. Tuy nhiên, một số nhân vật khi thay đổi mảnh chính sẽ không mang lại hiệu quả cách biệt so với phương án gốc. Những nhân vật này thường là những nhân vật hỗ trợ hiệu ứng hoặc là hỗ trợ hồi phục trong đội hình. Thế nên, nếu như bạn là người chơi mới thì chỉ cần đầu tư đổi mảnh chính cho chủ lực, chứ không cần quá quan tâm tới những hỗ trợ khác để lượng tài nguyên được sử dụng tối ưu nhất. Cuối cùng, các bạn có thể tham khảo các phương án pattern cho nhân vật như trên hình. Và đó là tất cả những gì mình muốn chia sẻ về hệ thống Resonance, cũng như cập nhật mới cho hệ thống pattern ở phiên bản 2.0. Hy vọng là qua video này, các bạn sẽ có cái nhìn tổng quan hơn về Resonance để có thể tối ưu được hiệu quả của nhân vật hay là lượng tài nguyên trong tài khoản. Nếu bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like, subscribe kênh và ấn chuông thông báo để mình có thêm động lực làm video. Mình là Umi từ Babo Channel. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại!